Hả? Đây, để đây. Thôi cậu. Đây, để đây, con trưa nay con không đi được. Con đi học. Nghe bộ ai? Ui, ngồi đây rất là nguy hiểm. Học cô gì mà? Nghe cô Phượng hay cô gì? Nhưng cái bạn cô Phượng, cái bạn men hay cái bạn gì ấy, con thấy nhóm đâu. Ui, ngồi đây rất là nguy hiểm. Đây, trượt cái ghế vào phía đầu. Sang kia. Bên đây có tiếng nhạc. Có bên kia mà. Cắn mẹ ạ. Cắn miếng thịt đi. Gạo như vang cháy cả Điên xè.